đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Tháng 6 là tháng Hứa Khải nắm quyền kiểm soát màn ảnh nhỏ, không chỉ bộ phim cổ trang Thiên Cổ Quyết Trần ăn khách mà bộ phim truyền hình ngọt ngào Em Đẹp Nhất Khi Mỉm Cười của Hứa Khải cũng đã được lên sóng, và Thiên Cổ Quyết Trần hiện đang được mọi người chú ý, sau đó đã giúp anh ấy trở thành nam thần cổ trang trong tâm trí của mọi người. Hứa Khải lần nữa đóng vai vị thượng tiên lạnh lùng trong Thiên Cổ Quyết Trần. Người đẹp có khuôn mặt lạnh lùng trong các bộ phim cổ trang càng khiến cho mọi người yêu thích hơn. Sau đây là 9 bộ phim cổ trang, dưới đây đều là những mỹ nam mặt lạnh, khiến bao trái tim fan girl phải loạn nhịp. Hứa Khải lạnh lùng, Nhậm Gia Luân đẹp trai, Trần Tình Lệnh của Vương Nhất Bác là kinh điển nhất. Nào hãy cùng thế giới showbiz showbiz điểm qua 9 nam thần mặt lạnh của dòng phim cổ trang Hoa ngữ được yêu thích gồm những ai nào. Hứa Khải đóng vai Bạch Quyết, Bách Huyền và Thanh Mục trong Thiên Cổ Quyết Trần, nhưng trên thực tế, cả Thanh Mục và Bách Huyền đều chỉ là Bạch Quyết mà thôi. Bạch Quyết là một trong 4 vị thần, tính cách cao ngạo lạnh lùng, thờ ơ, điềm đạm và tự tại, đúng là một bông hoa lạnh lùng trong thế giới bất tử, nhưng tảng băng lớn này lại tan chảy trong một giây khi gặp phải thượng cổ thẳng thắn đáng yêu. Hứa Khải vẫn luôn là nam thần cổ trang trong lòng mọi người. Lần này, Thiên Cổ Quyết Trần có tạo hình khá tốt kết hợp với Lưu Học Nghĩa, người được yêu thích với bộ phim Lưu Ly. Một số cư dân mạng cho rằng Hứa Khải trông hơi mập khi đứng cạnh Lưu Học Nghĩa, có vẻ kém đẹp trai hơn một chút nhưng vẫn rất đẹp trai. Thiên Cổ Quyết Trần chuyển thể từ tiểu thuyết thượng cổ của tác giả Tinh Linh. Thiên thần thượng cổ, Châu Đông Vũ, một vị thần có thật sau khi mất đi trí nhớ đã chờ đợi người trong mộng trong sự cô đơn. Nàng được chúng sinh tôn kính vô cùng, một lòng sùng bái. Mặc dù bị 3 vị thần còn lại ghen ghét, nhưng thượng cổ vẫn ung dung tự tại. Nàng đã mất đi ký ức 300 năm thời hỗn độn, quên đi người mà nàng yêu nhất. Bây giờ, cửu châu tịch mịch, tam giới tuyệt vọng, càng không chỉ còn lại bóng dáng cô độc của nàng. Lần này, đổi lại là nàng đợi người ấy trở lại. Chàng trai có khuôn mặt lạnh lùng, kinh điển trong phim cổ trang tuyệt đối không thể thiếu, Trần Tình Lệnh, Lam Vong Cơ. Vương Nhất Bác đã đóng vai Lam Vong Cơ rất tốt và tạo ra độ hot không thể kiềm chế được trong thời gian phim phát sóng. Anh ấy thực sự là một anh chàng lạnh lùng với trái tim siêu bướng bỉnh, người có thể quỳ dưới tuyết cả đêm mà không biến đổi sắc mặt. Lam Vong Cơ tuy ngoài mặt lạnh lùng, nhưng mọi người đều biết rằng anh ấy thực sự là một người ấm áp nhất. Nhiều lần phá giới quy vì Ngụy Vô Tiện, chống lại chính phái, chống lại thế gia, chắc chắn 3 vạn ra quy đã tu luyện ra một người si tình, bất chấp tất cả. Ma đạo tổ sư, Trần Tình Lệnh xoay quanh nhân vật chính Ngụy Vô Tiện, Tiêu Chiến, đệ tử của Vân Mộng Giang Thị, một người sống phóng khoáng, tùy hứng nhanh chóng kết bạn cùng Lam Vong Cơ. Vương Nhất Bác, nhị công tử của cô Tô Lam Thị, người luôn luôn lạnh lùng và cương trực trong mọi chuyện. Sau nhiều biến cố, Ngụy Vô Tiện trở thành Di Lăng lão tổ, ma đạo tổ sư tu hắc đạo bị người nhà căm ghét, khiếp sợ, cuối cùng hắn bị người bạn thân thiết nhất dẫn quân tiêu diệt. 16 năm sau hắn sống lại trong thân thể của Mạc Huyền Vũ, một thiếu gia thất sủng của Mạc Gia Trang. Tại đây hắn gặp lại cố nhân Lam Vong Cơ, Lam Trạm. Cả hai rơi vào mớ rắc rối, cùng nhau đi tìm chân tướng sự việc. Lúc này Ngụy Vô Tiện phát hiện tình cảm đặc biệt của bản thân đối với Lam Trạm và biết được Lam Trạm là người vẫn luôn âm thầm đối tốt với hắn, chờ đợi hắn trong suốt 13 năm qua. Mỹ Nam mặt lạnh, mê hoặc vạn sinh linh Đông Hoa Đế Quân trong Tam Sinh Tam Thế Trẫm Thượng Thư. Nhiều người thích nhân vật Đông Hoa Đế Quân trong Trẫm Thượng Thư hơn là Dạ Hoa nam chính trong Thập Lý Đào Hoa. Mặc dù cả hai nam chính đều là những người lạnh lùng, nhưng những tính cách nho nhỏ của vị Đông Hoa lại mang nhiều niềm vui và sự thú vị cho khán giả hơn. Sự đối lập giữa trước và sau khi yêu của vị đế quân này là rất lớn. Trước khi yêu thì trong mắt anh ta bạn chẳng có chút ý nghĩa gì cả. Sau khi yêu thì bạn chỉ cần ở bên cạnh anh ấy và không cần làm bất cứ gì. Cao Vĩ Quang thực sự rất thích hợp với vai diễn này. Mỗi khi nhân vật của anh ấy bắt nạt phượng cửu của địch lệ nhiệt ba đều có những biểu cảm siêu đáng yêu. Tam Sinh Tam Thế Trẫm Thượng Thư, câu chuyện tình yêu giữa hồ ly đỏ chín đuôi duy nhất của Bát Hoang Lục Hợp, tiểu điện hạ của Thanh Khâu, Bạch Phượng Cửu, địch lệ nhiệt ba và Đông Hoa Đế Quân, Cao Vĩ Quang, vị tôn thần được người kính trọng. Thanh Khâu Đế Cơ Bạch Phượng Cửu bị một con yêu thú tấn công giữa lúc tu hành, đương khi nguy cấp được Đông Hoa Đế Quân ra tay giải cứu, từ đây ghi nhớ trong lòng. Để báo ân, Phượng Cửu khăng khăng đi theo Đông Hoa. Dần dần, nàng phát hiện lòng cảm kích muốn báo ân của mình đã dần chuyển hóa thành thương nhớ lúc nào không hay. Nhưng Đông Hoa sau ngàn năm chinh chiến, đã quên mất hai chữ tình ái viết thế nào. Để bảo vệ Phượng Cửu an toàn, Đông Hoa đem nàng đến nhân gian, lại bất hạnh khiến cho bằng hữu vì bảo vệ nàng mà chết. Bạch Tử Họa trong Hoa Thiên Cốt,
là hình tượng tiêu biểu của nam chính cao cao tại thượng trong các bộ phim tiên hiệp. Đôi mắt của Bạch Tử Họa trong phim luôn lãnh đạm và lạnh lùng, phi thường cô độc, lạnh lùng lãnh đạm, không có dục vọng, nhưng thỉnh thoảng, từ trong đôi mắt ấy vẫn có thể nhìn ra được tình yêu của hắn đối với Tiểu Cốt. Bạch Tử Họa mặc dù rất đẹp trai, nhưng vẫn không thể che lấp được những tổn thương do hắn gây ra cho Tiểu Cốt. Với tính cách bướng bỉnh, luôn kiềm chế tình yêu và dục vọng của mình, thậm chí còn trục xuất Tiểu Cốt khỏi Trường Lưu Sơn đến Man Hoang, sau đó là giam cầm cô ấy lại, thật là một con người cứng lòng. Hoa Thiên Cốt, Triệu Lệ Dĩnh, là vị thần cuối cùng của thế gian, cũng là thiên sát cô tinh trăm năm khó gặp, vì trên người có mùi vị đặc biệt dễ chiêu dụ quỷ quái, cho nên từ nhỏ bị yêu ma quấy nhiễu, nàng đem lòng yêu chính sư phụ của mình, Bạch Tử Họa, Hoắc Kiến Hoa, nhưng đâu biết nàng chính là sát tinh trong số mệnh của chàng. Mối tình sư đồ luyến này đã lấy bao nước mắt của khán giả ngay từ khi còn là những trang truyện. Dung Chỉ của Phượng Tù Hoàng cũng là tác phẩm kinh điển về những Mỹ Nam mặt lạnh. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Thiên Y Hữu Phong. Dung Chỉ được bầu chọn là một trong những nam chính phúc hắc đời đầu trong dòng tiểu thuyết ngôn tình cổ đại, ngoài ra còn được những fan truyện khen ngợi là không có người đàn ông nào có thể phúc hắc hơn Dung Chỉ. Mặc dù Dung Chỉ của Tống Uy Long bị các fan nguyên tác chê bai về tạo hình và diễn xuất, nhưng trang phục của anh ấy vẫn rất đẹp trai. Bản thân Tống Uy Long đã tạo ra cho nhân vật được cảm giác chỉ có thể ngắm nhìn từ xa chứ không thể lại gần được. Khí chất lạnh lùng xa lánh lại rất quyến rũ, càng lạnh lùng lại càng đẹp trai. Phim Phượng Tù Hoàng được chuyển thể từ tiểu thuyết nổi tiếng cùng tên của nhà văn Thiên Y Hữu Phong. Phim là câu chuyện tình yêu đầy trắc trở nhưng cũng đầy lãng mạn giữa Dung Chỉ, Tống Uy Long và Sở Ngọc, Quan Hiểu Đồng. Sở Ngọc là một cô gái trong sáng, thông minh, mạnh mẽ đến từ thế kỷ 21, lại xuyên không và mang thân phận công chúa nổi tiếng hoang dâm trước nay chưa từng có, khiến người đời kinh hãi. Ham hố nam sắc, đã có phò mã lại còn nuôi vô số sủng nam, nàng sẽ làm thế nào để có thể sống sót và sống hạnh phúc ở thời cổ đại? Bạn đã xem Thiên Kê Chi Bạch Xà của Nhậm Gia Luân và Dương Tử chưa? Bộ phim này tuy là ngược tâm, nhưng vẫn có rất nhiều khoảnh khắc ngọt ngào. Nhậm Gia Luân đóng vai Hứa Tuyên, là một người hành y cứu người. Trong bộ phim, kiếp trước của anh ấy là Thanh Đế tọa hạ chân nhân tu tiên Tử Tuyền, nhân vật lạnh lùng và tình cảm, là một vị thần tiên với ngoại hình rất đẹp trai. Trong bộ phim, Tử Tuyền được sinh ra với số phận đã định là cô đơn cả đời, nhưng anh đã gặp Bạch Yêu Yêu, người đã trở thành tai họa lớn nhất trong cuộc đời anh ấy. Quá khứ và hiện tại, chỉ duy tình cảm đối với Bạch Yêu Yêu là không hối hận, tuy rằng lạnh lùng đến mức không dám tới gần, nhưng lại rất dịu dàng, người như vậy quả là siêu quyến rũ. Thiên Kê Chi Bạch Xà truyền thuyết nói về Bạch Yêu Yêu, Tiểu Bạch, Dương Tử, được Thanh Đế tọa hạ chân nhân tu tiên Tử Tuyền, Nhậm Gia Luân, cứu. Bạch Yêu Yêu tu hành hóa thành người, cùng với Tử Tuyền tâm đầu ý hợp, giúp tràng thành tiên nhưng lại phá vỡ phong ấn, thiên hạ gặp đại nạn, Tiểu Bạch lấy thân hiến tế, Tử Tuyền hồn phi phách tán. Ngàn năm qua đi, Bạch Yêu Yêu và Hứa Tuyên lại được trùng phùng, những ký ức xưa trở lại, nhưng để được bên nhau, hai người lại phải làm trái luật trời. Từ Khai Sính từng có vô số người hâm mộ trong bộ phim Tại sao bốt muốn cưới tôi. Trong Thả Thính Phượng Minh, anh trở thành một người lạnh lùng, kín tiếng, võ công mạnh mẽ và khí chất nhẹ nhàng, nhân vật rất quyến rũ. Trang phục của Từ Khai Sính trong phim cũng rất đẹp trai. Tuy nhiên, có rất nhiều người vẫn cảm thấy đáng tiếc. Từ Khai Sính vào vai Lâm Quân Uyên hơi cứng và thiếu sức hút của một vị tiên tử, cảm thấy rằng anh ấy vẫn hợp với những vai nam chính có hình tượng lạnh lùng phúc hắng hơn. Hình tượng Lâm Quân Uyên của anh ấy hơi hiền lành. Thả Thính Phượng Minh xoay quanh thiên tài thiếu nữ Phượng Vũ, Dương Siêu Việt, bị kẻ thù Tả Thanh Loan lên kế hoạch ám sát, khiến nàng mất đi dòng máu chân chính của Phượng Hoàng và trở thành phế nhân. Cùng lúc đó, cô sinh viên đại học chuyên ngành Đông y Mạnh Viện vì một sự cố mà xuyên không vào giới tu tiên, tỉnh lại dưới thân phận Phượng Vũ. Từ đây, Mạnh Viện đã dùng sự thông minh và kiến thức Đông y ở thời hiện đại của mình để bảo vệ người nhà ở một thế giới khác. Nàng gặp gỡ và viết nên câu chuyện tình yêu đầy ngọt ngào với thánh tử Quân Lâm Uyên của gia tộc đứng đầu Quân Vũ. Dạ Hoa được đề cập ở đây là Dạ Hoa trong phiên bản điện ảnh của Tam Sinh Tam Thế Thập Lý Đào Hoa. Trang phục của Dương Dương đẹp trai đến mức khiến tim người ta phải loạn nhịp trong giây lát. Dạ Hoa cũng là anh chàng lạnh lùng, mê hoặc hàng nghìn cô gái trẻ trong các bộ phim cổ trang, tính cách lãnh đạm, điềm đạm, không biết quan tâm đến cảm xúc của người khác, chỉ có khi đối diện với Bạch Thiển thì anh mới vô cùng dịu dàng. Bên ngoài thì lạnh lùng, nhưng lại hay nói những lời nói rất khiêu khích như: điều tôi muốn từ đầu đến cuối chỉ duy nhất một người là em mà thôi. Điều hấp dẫn nhất
nhất ở Dạ Hoa là sự độc đoán bẩm sinh của anh ấy là một vị quân thượng luôn độc đoán, lời thoại luôn thẳng thắn khiến người ta không thể chê vào đâu được, kiểu tính cách của nhân vật này thật sự rất thú vị. Bộ phim bắt đầu khi Thanh Khâu nữ đế Bạch Thiển, Lưu Diệt Phi đã phi thăng thượng thần, được Tứ Hải Bát Hoang gọi hai tiếng cô. Trước kia Bạch Thiển đã được hứa hôn với thái tử thiên tộc Dạ Hoa, Dương Dương. Từ khi gặp Dạ Hoa ở Đông Hải Thủy Tinh Cung, Bạch Thiển đã đem lòng yêu mến, nhờ vào đứa con Ali, Dạ Hoa đã chiếm được tình yêu của Bạch Thiển. Bạch Thiển nhớ ra mình từng là vợ Dạ Hoa, bị Thiên Phi Tố Cẩm hại nhảy Chu Tiên Đài, liền đi đòi mắt, kình thương phá chuông Đông Hoàng, Dạ Hoa lấy nguyên thần tế chuông, Bạch Thiển đau đớn. 3 năm sau Dạ Hoa hồi phục nguyên thần, nối lại tình duyên với Bạch Thiển. Mặc dù Ngọc Cốt Dao vẫn chưa được phát sóng, nhưng mọi người đều rất nóng lòng được xem nhân vật thời ảnh của Tiêu Chiến. Ngọc Cốt Dao được chuyển thể từ tiểu thuyết của Thương Nguyệt, nhân vật chính được hàng nghìn fan hâm mộ của tiểu thuyết mê mẩn. Anh là một người con trai cô độc, thanh cao, lạnh lùng và cô công chúa nhiệt tình Chu Nhan, nhưng sự bất hạnh của mối quan hệ giữa hai người từ từ được bắt đầu sau 3 năm sư đồ. Ngụy Vô Tiện phóng túng, không kiềm chế và thẳng thắn của Tiêu Chiến trong Trần Tình Lệnh đã ăn sâu vào lòng người. Fan hâm mộ rất mong đợi vai diễn của anh trong Ngọc Cốt Dao, hình tượng nhân vật sẽ hoàn toàn khác với Ngụy Vô Tiện trong Trần Tình Lệnh. Thực ra, thời ảnh trong Ngọc Cốt Dao có chút giống với Viên Băng Ngôn trong Thánh Dư Niên, lạnh lùng và kiêu ngạo, nội tâm sâu sắc. Thật mong chờ Ngọc Cốt Dao mau chóng được phát sóng. Bộ phim Ngọc Cốt Dao kể về chuyện tình giữa Chu Nhan, một quận chúa của Xích tộc. Chu Nhan vô cùng nhiệt tình, trượng nghĩa, được lòng mọi người xung quanh, và thế tử của Không Tang lạnh lùng, cao ngạo thời ảnh. Cả hai người cùng hợp sức bảo vệ vương triều Không Tang mà dựa vào đối phương, cùng nâng đỡ nhau trưởng thành. Một nóng, một lạnh, Chu Nhan trở thành rất nhiều lần đầu tiên của thời ảnh, giống như mảnh ghép giúp cho anh hoàn hảo hơn, hoàn thiện bản thân. Câu chuyện tình của hai người đã viết nên trên nền hành trình đầy chông gai, trắc trở, đồng thời gánh cả vận mệnh hàng trăm, hàng nghìn con dân bên dưới, cuối cùng sau bao vất vả mới có thể kết thành trái ngọt. Bạn thấy sao về danh sách tổng hợp 9 nam thần mặt lạnh của dòng phim cổ trang Hoa ngữ? Có ai bạn yêu thích trong danh sách này không? Hoan nghênh bạn để lại lời nhắn cùng đóng góp ý kiến với chúng tôi nào.